Đang mua khô bò cô chú anh chị, khô bò Campuchia nha. Không kiểm lên là chụp À, lên biết. cái này làm gì? Để nướng vừa nhậu anh. Chào mừng cô chú anh chị đã quay trở lại với kênh YouTube Trần Công Huỳnh. Tiếp tục chuỗi hành trình khám phá vùng đất Mondulkiri. Trong clip hôm nay, Huỳnh xin mời cả nhà cùng khám phá một đặc sản rất được du khách yêu thích tại vùng đất này. Đó là khô bò một nắng Mondulkiri. Theo như Huỳnh tìm hiểu thì khô bò một nắng Mondulkiri được làm từ thịt của những con bò trắng giống Ấn Độ, được chăn thả tự nhiên. Người dân ở đây không hề sử dụng thức ăn tăng trọng hay chất tăng trưởng cho bò. Do đó, thịt bò rất là nạc, săn chắc và đảm bảo được độ tươi ngon. Đặc biệt là rất an toàn cho sức khỏe của du khách và gia đình khi sử dụng. Để có được miếng khô bò ngon, thịt bò được lựa chọn làm khô chỉ bao gồm thịt đùi của bò, thịt ức hay là cốt lết. Sau đó, thịt được chia ra thành các miếng nhỏ, tẩm ướp với gia vị rồi đem đi phơi nắng tự nhiên. Thông thường để có 1 kg khô bò một nắng sẽ cần tới 3 hoặc 4 kg thịt bò tươi được tuyển chọn. Thành phẩm sẽ có màu nâu sẫm đặc trưng, trông rất bắt mắt. Nếu có dịp xem trực tiếp thì cô chú anh chị có thể nhìn thấy các thớ thịt còn nguyên trên miếng khô bò Mondulkiri. Trong quá trình tẩm ướp, người dân Mondulkiri không dùng bất kỳ loại thực phẩm màu nào hay hóa chất nào để ướp khô bò. Gia vị chỉ có muối, đường và ớt được tẩm theo phong cách truyền thống. Do không trộn ướp với nhiều hương liệu nên cũng sẽ không làm mất đi vị ngọt, vị thơm và săn chắc của thịt bò thả rông. Và đây chính là đặc trưng riêng biệt không nhầm lẫn với bất kỳ loại khô bò nào khác ở Việt Nam mà Huỳnh đã từng ăn qua trước đây. Clip review về món khô bò này, Huỳnh sẽ thực hiện tại nhà một người bạn và cũng là một người em đã chơi thân với Huỳnh gần 20 năm. Huỳnh rất hy vọng cô chú anh chị sẽ yêu thích không khí ấm áp do chiếc clip này mang lại. Con ơi, món của Mon yêu thích nè. Cho kìa. Bạn cho Mon nhé, giấy tờ lý để cho em với Lị nhé. Nè Mon, bữa Mon nói là qua là phải cầm theo này, Mon mới cho qua mà. Đấy, tờ lý. Mon nhớ món này không? Con nói sao ta? Cảm ơn bà. Cơm đấy. Con nói sao ta? Cảm ơn bé. Đây là đặc sản Campuchia. Cái này là khô bò Campuchia. Còn cái này là lòng bò Campuchia. Nhưng mà tại vì anh sợ là nhà mình ăn không quen á nên anh mang có 10 mấy cục rồi. Cái này là anh lấy bên chỗ Campuchia về luôn này. Anh mua bên Campuchia đó, anh mới đi phụ Campuchia vậy mà. Dạ. Bây giờ là Huỳnh sơ chế sơ cái món lòng bò để có gì lát đem nướng. Như video mà cô chú anh chị xem á, cái hôm mà Huỳnh mua là cái này là ở bên đó là người bán đã sơ chế sẵn rồi và lúc mua là họ đang phơi nắng. Thì Huỳnh có hỏi thăm là chế biến như thế nào á. Lúc đó là có một bạn nhỏ, bạn đi vào, bạn dùng cái bếp ga, bạn xiên lên, bạn nướng chín xong rồi bạn gửi cho ăn thử. Lúc bạn đưa ăn thử á, là bạn bỏ trong một cái que nhìn giống như là kẹo hồ lô bên Trung Quốc á, cô chú anh chị. Không biết cô chú anh chị đang xem clip á, đã từng ăn qua hai món này chưa? Món thứ nhất là món lòng bò ở Mondulkiri và món thứ hai là món khô bò. Cả nhà nhìn hấp dẫn không? Quá đẹp luôn. Anh nghĩ vậy là ổn rồi đó. Tại vì nó kiểu giống như là mực một nắng vậy đó. Cái lúc mà anh mua là đang phơi nắng luôn á. Rất là thơm nha cô chú anh chị. Đó. Anh thấy nướng bằng cái lò này có vẻ hợp lý á. Nó không có bị khô. Quá đã cô chú anh chị ơi. Ta-da!
Hấp dẫn không cô chú anh chị ơi. Cái lòng bò này là mùi thơm ngào ngạt luôn á. Chỉ có một cái Huỳnh không biết là đúng hay sai, đó là khi mà Huỳnh hấp qua 5 phút á thì nó chảy bớt một số nước, xong rồi nó teo nó teo lại, nhìn nó hơi nhỏ. Nhưng mà mình nghĩ là chắc là cái phần nước nó chủ yếu là nó chảy ra từ mỡ bò. Rất là thơm nha cô chú anh chị. Ban đầu á là cái miếng khô bò Campuchia á, người ta sẽ làm miếng rất là dài nha cô chú anh chị, cỡ này nè. Mà cái này là Huỳnh đã cắt ra bớt rồi, và bây giờ để Huỳnh cắt nhỏ ra để ăn cho nó vừa miệng. Mình thấy nướng bằng nồi chiên không dầu khá là ngon cô chú anh chị. Cô chú anh chị nhìn nè, ở trong nó không có bị khô, và nó vẫn còn giữ được cái nước của cái khô bò. Khô bò này á, là cái món đặc sản nổi tiếng thứ hai ở Mondulkiri, sau cái món thứ nhất là món gạo. Vì mình tìm hiểu á, là gạo ở Mondulkiri á phải 6 tháng thì người ta mới thu hoạch để dùng nha. Và một cái điều nữa mình thấy á, so với khô bò Việt Nam mà Huỳnh đã từng ăn trước đây á, mình nghĩ khô bò ở Mondulkiri nói riêng á, và khô bò Campuchia nói chung á, là họ sẽ chế biến theo kiểu giống như là phơi một nắng nha cô chú anh chị, rồi mình đem về thì mình chế biến. Còn đối với khô bò ở Việt Nam mình á là hầu như đã chế biến sẵn rồi, mình chỉ có việc ăn thôi. Rồi bây giờ Huỳnh chuẩn bị nhập tiệc nha. Cô chú anh chị nhìn cái bàn ăn tối nay có hấp dẫn không? Trong đây là Huỳnh chỉ góp 2 món thôi nha, còn lại là của gia chủ. Này là cút chiên bơ nè, cái này là mực hấp, cái này là gà chiên giòn đúng không? Này canh rau. Rồi đây là đặc sản Campuchia, 2 món này là đặc sản Campuchia nè cô chú anh chị. Rồi bây giờ Huỳnh sẽ ăn và chia sẻ cảm nghĩ nha. Ăn đặc sản Campuchia mà không uống bia là một sự thiếu sót không hề nhẹ đúng không cô chú anh chị? Rồi xin mời cô chú anh chị, mời gia chủ. Xin mời cả nhà. Quá ngon. Rồi bây giờ là mời gia chủ dùng thử và chia sẻ cảm nghĩ. Cái này là tương ớt anh làm nha, để đây đi cho mọi người chấm chung. Còn cái đó là cái haze á, cái tương haze. Rồi ok. Rồi bây giờ anh nghĩ là ăn trước khoan chấm đi coi nó làm sao. Mình sẽ ăn trước cái chưa có chấm tương ớt nha cô chú anh chị. Cái này là ngon nè, tại vì á đợt mà nấu nướng bằng cồn á là nó bị khô, còn nướng bằng mình dùng lò chiên không dầu á là nó không có bị khô. Mà một cái nữa là rất rõ cái mùi bò luôn, và cái ướp á nó ăn kiểu này nó rất là vừa nè. Đó, gia chủ dơ số 1 nha cô chú anh chị. Không, vậy là chắc chắn là đợt sau á mà có dịp đi Campuchia là sẽ mua tiếp. Tại vì thứ nhất á, đợt này á là tiền ria Huỳnh cũng hết rồi, mới đầu tính mua 1 kg á, nhưng mà tiền ria không đủ. Lúc đó Huỳnh nhớ là ở đó báo là 70 là tính ra tiền Việt mình là hơn 400 ngàn 1 kg. Mà nếu mà ở trong chợ thì giá nó sẽ mắc hơn, ở trong chợ nó sẽ là hình như là 75 đừng cô chú anh chị. Còn cái này là lại trực tiếp cái chỗ chế biến luôn, giống như cái lò á, chế biến luôn, thì báo là 70. Mà lúc đó tiền riêng mình không đủ, thôi sẵn mình mua nửa ký bò với lại nửa ký lòng. Lòng thì chỉ có 40 thôi, 40 là tầm hơn 200. Vậy tao đi ăn được gì à? Ngon á, bà đào bà khô mà. Giờ em chấm thử tương ớt anh làm. Tại vì theo anh tìm hiểu khô bò là người ta nói là nên ăn với tương ớt nữa thì nó mới tròn vị. Bây giờ là Huỳnh vừa mới chấm miếng tương ớt nha cô chú anh chị. Ăn với tương ớt thì nó có thêm vị cay nữa thì nó sẽ dậy cái mùi hơn rất là nhiều luôn cô chú anh chị. Thứ nhất đó là mình ăn khô bò của Campuchia là chắc chắn một điều là bò 100%. Tại vì Huỳnh khi mà mình lại mua là mình thấy ở đó là người ta đang chế biến, người ta cắt ra luôn, và người ta ướp, người ta xử lý tại chỗ luôn. Món ăn khô bò không?
ăn khô bò mà uống bia nữa đó, ủ xé lì luôn cô chú anh chị ơi. Mời thử Công với lại Hạnh dùng thử cái lòng bò. Cái lòng bò này nó là ăn cái mùi riềng nó hơi nhiều á, mà nó làm theo kiểu giống như là lạp xưởng tươi của Campuchia á, là nó sẽ làm cái phần mỡ của con bò với lại cái phần thịt mà liền với cái ăn phở mình hay ăn cái gầu á, là phần thịt với phần thịt với phần mỡ nó dính liền luôn á, thì là nó sẽ làm cái món này. Còn cái phần nạc á thì sẽ làm cái món khô bò. Bây giờ thì sẽ tới phần lòng bò Campuchia nha cô chú anh chị. Chính xác là lòng bò Mondulkiri. Mình sẽ ăn trước một miếng không có chấm tương ớt, xem cái vị nguyên bản nó như thế nào. Nó hơi nặng cái mùi gia vị đúng không? Có cái là nghĩ là do là lúc nãy mình hấp hơi kỹ, mình hấp cỡ 2-3 phút thôi, nướng thì nó sẽ ok. Có cảm giác là nó hơi bị khô, hơi khô. Lòng bò theo cảm nhận của gia chủ là cũng ngon nha cô chú anh chị, nhưng mà chắc chắn không ngon bằng khô bò rồi, tại vì tiền nào của đó à, khô bò nó mắc gần gấp đôi lòng bò luôn cô chú anh chị. Đó, gia chủ vừa mới kêu very good. Cô chú anh chị có dịp qua Campuchia á, thì đừng có bỏ lỡ cái món này nha. Mình có thể mình mua về mình làm quà, với lại mình dùng ở trong gia đình luôn, rất là ngon. Thì Huỳnh không biết là chợ Hồ Thị Kỷ của quận 10 có bán không? Mình nghĩ chắc có. Ở Campuchia sẽ có nhiều vùng và mỗi vùng nó sẽ có một cái loại khô bò riêng, một cái công thức chế biến riêng. Mà Huỳnh tìm hiểu á, là đối với cái công thức chế biến những cái món ăn của Campuchia là giống như là từ đời này truyền qua đời này, chứ không có trên sách vở nha, nên mình cũng rất khó. Có thể là mỗi nhà là sẽ có một cái cách ướp riêng và mỗi nhà sẽ có một cái hương vị riêng. Rồi còn đây là những cái món mà gia chủ mời Huỳnh tối nay. Nãy giờ là những cái chia sẻ chung của Huỳnh về món khô bò và lòng bò của Mondulkiri. Nhìn chung lại á, là đối với cái giá thành là 700.000 ria, còn lòng bò là 400.000 ria, thì tính ra tiền Việt Nam á, là khô bò sẽ là hơn 400.000 và lòng bò là sẽ hơn 200.000. Thì mình thấy là hoàn toàn xứng đáng. Cái hương vị nó rất là lạ luôn, nó không có giống như là bất cứ cái khô bò nào ở Việt Nam mình thấy. Gần nhất á, nếu mà dùng từ khô bò mà gần nhất á, thì có thể ăn giống là khô bò Châu Đốc, cũng sẽ ướt kiểu gì, nhưng mà hương vị thì nó sẽ khác. Tại vì giống như người Việt mình á, dùng tỏi á, là cái nguyên liệu chính trong ướp đồ ăn, thì bên Campuchia á, là sẽ dùng ngải bún. Mình tìm hiểu là ngải bún để ướp, và cái mùi vị nó sẽ, mình thấy là nó ít nồng hơn là tỏi. Và đây là chia sẻ của Huỳnh về hai cái món này. Cô chú anh chị có dịp đi Campuchia hoặc là đi tới Mondulkiri á, thì đừng có bỏ qua hai món này nhé. Hãy mua về làm quà cho người thân và gia đình ăn nha. Rồi tới đây Huỳnh xin phép tạm dừng. Những cái thông tin gì thêm về món ăn này Huỳnh sẽ để sau video nha. Xin chào cô chú anh chị. Huỳnh chân thành cảm ơn cô chú anh chị đã bỏ thời gian quý báu của mình ra xem gần hết clip. Nếu nhà mình thích clip này, hãy like và share clip để ủng hộ Huỳnh nha. Ngoài ra, nếu có điều gì chưa hài lòng về clip, rất mong cô chú anh chị hãy để lại góp ý bên dưới bình luận. Huỳnh sẽ đọc và cố gắng điều chỉnh lại cho phù hợp. Hy vọng những thông tin mà Huỳnh chia sẻ trong clip này sẽ giúp cho cả nhà có thêm một cái nhìn thú vị về văn hóa và ẩm thực của vùng đất Mondulkiri. Đừng quên bấm đăng ký kênh bằng cách ấn vào hình đại diện của Huỳnh để xem thêm nhiều clip về ăn uống và du lịch mỗi tuần. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà trong clip tiếp theo.